về thăm lại đức vua Seniya Bimbisara. Sau sinh hoạt của hội chúng đã tạm thời đi vào quy củ nền nếp. Đức Phật thấy thời tiết có nắng nhẹ, trời không lạnh lắm, thuận lợi cho việc du hành, nên quyết định rời Gajasisa đến kinh đô Rajagaha, đường xa chừng 6 do tuần. Thấy đoàn sa môn quá đông, khó khăn cho việc khất thực, Đức Phật gợi ý với ba anh em Kassapa cho chúng đệ tử phân thành từng nhóm, mỗi nhóm chừng vài 30 người, để đi bộ rải rác các thôn làng. Vì đều là các bậc thánh nhân, ai cũng tịnh giác chánh niệm, nên việc đến việc đi tá túc qua đêm. Chỗ này chỗ kia đều sạch sẽ tươm tất, không làm phiền đến ai, không làm tổn hại đến cả gốc cây ngọn cỏ. Tuy nhiên đến ngày thứ 5, lúc gặp nhau tại một thung lũng cách kinh thành chừng 1 do tuần, Đức Phật còn giáo giới thêm rằng: này các thầy tỳ khưu, chúng ta sắp đi vào kinh đô của một vương quốc giàu mạnh. Giáo pháp mà Như Lai đã chứng ngộ và tuyên thuyết, các thầy đã thấu hiểu, đã chứng nghiệm, và bây giờ giáo pháp ấy đang và sẽ bắt đầu đi vào cuộc đời, đi vào lòng người. Nhân dân kinh thành Rajagaha và đức vua Seniya Bimbisara cảm nhận về giáo pháp ấy như thế nào là tùy thuộc vào các thầy, tùy thuộc vào ngôn ngữ khẩu giáo, tùy thuộc vào uy nghi cốt cách phong thái của các thầy. Như Lai nói ít, nhưng các thầy sẽ hiểu nhiều, hãy trân trọng. Thế rồi các nhóm tuần tự lên đường, họ thâm hiểu lời dạy của Đức Thế Tôn. Tôn giả Uruvela Kassapa có kiến thức khá thấu đáo về tình hình địa lý cũng như tình hình xã hội kinh thành Rajagaha, đã bàn với hai em và các đệ tử trưởng là nên tụ họp ở rừng kè, có đền thờ Supatitha cho Đức Phật nghỉ ngơi. Tại phía nam kinh thành là nơi rộng rãi, mát mẻ, không gần mà cũng không xa thành phố, ban đêm và ban ngày đều không bị sự ồn ào quấy nhiễu. Hôm sau, cả kinh thành như bừng sáng lên và xôn xao bàn tán về 1000 vị khất sĩ áo vàng trang nghiêm thanh tịnh, đi qua cửa mọi nhà, không phân biệt giai cấp, quý tiện giàu nghèo. Khi nhận được chút ít vật thực, họ chỉ mỉm cười rất kín đáo, rồi đọc nhỏ một lời kinh phúc chúc, không gật đầu và cũng chẳng cảm ơn ai. Họ cũng không nhận vàng bạc, chỉ thọ nhận những vật nấu chín. Thế rồi đức vua Seniya Bimbisara được các quan trình tấu rằng: Sa môn Gotama, nam tử dòng Sakya, sau 6 năm khổ hạnh, bây giờ tự xưng mình là Phật, là bậc chánh đẳng giác, lãnh đạo một giáo đoàn có cả 1000 khất sĩ áo vàng đang tràn ngập kinh đô Rajagaha. Nghe tin, đức vua Seniya Bimbisara chợt nghe một niềm vui lạ lùng bừng bừng trong huyết quản, và ông biết ngay đấy là ai. Đúng rồi, đức vua nghĩ, chỉ có người ấy, vì ấy, chàng trai anh tuấn đẹp đẽ quý phái ấy, sau nhiều năm lang thang tập đạo, bây giờ đã chứng đạt được cái gì đó rất tối thượng, hiện đang đến kinh thành của ta, đúng như lời hứa thọ trước. Tức tốc, đức vua tụ họp ngay một số quan đại thần kỳ lão thân tín, hàng trăm bà la môn và nhân sĩ trí thức uyên bác, các gia chủ danh gia vọng tộc, cùng với đông đạo tùy tùng vệ binh rầm rộ lên xe ngựa đến khu rừng kè để viếng cố nhân. Tại chỗ phải lẽ, đức vua cho xe ngựa dừng lại, rồi cùng với tùy tùng đi bộ vào, là thái độ kính trọng cần thiết, đã trở thành mỹ tục của quốc độ. Khi đức vua đi đến thăm yết một vị đạo sư, một bậc giáo chủ đủ uy danh, biết tin đức vua đến, một người được xem là bạn cũ, một nhân vật quan trọng cho sự phát triển của giáo pháp sau này, Đức Phật đã chuẩn bị sự đón tiếp. 1002 vị tỳ khưu tự động ngồi trang nghiêm lặng lẽ thành nhiều vòng bán nguyệt trên một khu đất rộng, còn đích thân ngài cùng với tôn giả Uruvela Kassapa đi bộ ra bìa rừng. Khi thấy Đức Phật,
và tôn giả Uruvela Kassapa đi gần đến nơi, đức vua đã nhận ngay ngài cùng là một sa môn già lão đạo mạo khả kính, nhưng lại chợt đâm ra hồ nghi, chẳng rõ ai là người lãnh đạo giáo đoàn. Các quan đại thần và rất đông nhân sĩ trí thức đã nhận ra vị giáo chủ thờ thần lửa nổi tiếng bấy lâu nay bây giờ đã đổi phục sức tướng mạo. Chắc vị trưởng lão này là thầy của vị sa môn trẻ trung kia. Nhờ tha tâm thông, Đức Phật đọc được sự suy nghĩ của đức vua và tùy tùng, nên ngài quay sang hỏi tôn giả Uruvela Kassapa: Này hiền giả Uruvela Kassapa, trước đây ông là giáo chủ thờ thần lửa, nay vì lý do gì mà ông lại từ bỏ sự thờ cúng ấy? Biết được dụng ý câu hỏi của Đức Phật và cũng muốn giải tan sự nghi ngờ của mọi người, tôn giả Uruvela Kassapa chắp tay cung kính trả lời: Bạch Đức Thế Tôn, tất cả mọi loại tế đàn đều vô ích và phù phiếm. Tất cả mọi loại tế đàn đều đưa đến dục lạc và phiền não, chứ không thể đưa đến an vui và thanh tịnh. Vì biết rõ, thấy rõ như vậy, nên đệ tử đã từ bỏ việc tế thần lửa. Vậy, sau khi từ bỏ các loại tế đàn, ông tìm kiếm an vui và thanh tịnh ở đâu? Chính là nhờ vào giáo pháp của Đức Thế Tôn. Chính nhờ giáo pháp bất tử ấy mà đệ tử đã thoát ly tất cả mọi chấp thụ ở trên, ở bên trong hay bên ngoài, ở nhân giới cũng như thiên giới. Hiện giờ tâm trí đệ tử đã đạt được sự an vui và thanh tịnh của Niết Bàn. Nói thế xong, tôn giả Uruvela Kassapa quỳ xuống và đảnh lễ 3 lần sát chân Đức Phật, rồi tuyên bố 3 lần: Đức Thế Tôn là đạo sư của con là đệ tử của Ngài. Dường như thế vậy cũng chưa đủ để tuyên dương về Đức Phật và Đức Pháp. Tôn giả liền hiển lòng thần thông, bay lên hư không cao một tầm cây thốt nốt, rồi trở xuống quỳ lại y chỗ cũ. Lần thứ hai bay lên hư không cao 2 tầm cây thốt nốt. Đến lần thứ 7 cao 7 tầm cây thốt nốt, đều được lặp lại như vậy. Cách đảnh lễ ngoạn mục và sự quy ngưỡng vô cùng tôn kính của tôn giả Uruvela Kassapa đối với Đức Phật không những xóa tan mọi nghi ngờ, không những xác định vị trí lãnh đạo tinh thần tối thắng của Đức Phật, mà còn tạo ra một ấn tượng sâu đậm trong tâm trí của đức vua và tùy tùng. Cái vị được gọi là Phật ấy phải là người có trí tuệ và uy đức như thế nào? Cái giáo pháp mà vị ấy chứng ngộ là giáo pháp ra sao, mà làm cho một vị tôn túc trưởng lão là giáo chủ có địa vị lớn, có danh vọng lớn phải thần phục, quy phục và quỳ lại như thế? Bây giờ mọi cặp mắt đều đổ dồn về Đức Phật. Họ thầm lặng chiêm ngưỡng, họ giữ gìn sự yên lặng trong mỗi bước chân đi. Khi vào đến nơi giữa rừng kè, nhìn cả ngàn vị sa môn như một rừng đại định, họ cảm nhận một quy luật vô hình bắt họ phải thu thúc, giữ gìn thân khẩu ý. Đức Phật mời đức vua và tùy tùng ngồi vào những nơi phải lẽ, rồi ngài chậm rãi đoan nghi ngồi xuống bên chỗ ngồi đã được soạn sẵn. 3 tôn giả Kassapa ngồi hầu sau lưng như 3 trưởng lão hộ pháp. Đức Phật nói vài lời thăm hỏi sức khỏe của đức vua, cảm kích sự viếng thăm của đức vua và quần thần. Sau đó giới thiệu anh em tôn giả Kassapa cùng 1000 đồ chúng của họ bây giờ đều là bậc thánh nhân vô lậu ở trong giáo pháp của ngài. Đức vua Seniya Bimbisara như chìm ngợp trong không gian tịnh định, bây giờ mới tỉnh lại, nói lời tri ân Đức Phật, đã nhớ lời hứa xưa đến thăm quốc độ của ông và cả kinh thành này, sẽ cung nghinh Đức Phật và giáo đoàn như đón tiếp những bậc quốc khách. Đức vua cũng không quên giới thiệu các vị lão thần, các quan đại thần, các nhân sĩ trí thức, đều là thành phần chủ chốt cốt cán quan trọng đang phụ tá tham mưu triều chính về mọi lĩnh vực tương thuộc cho ông. Và cuối cùng, đức vua có ước nguyện rằng giáo pháp
mà Đức Phật đã chứng ngộ sẽ đem đến hạnh phúc và an vui cho chúng sanh, cho nhiều người trong quốc độ xinh đẹp này. Biết là thời khắc phải lẽ, Đức Phật thuyết một thời Pháp. Ngài nói về những Pháp tuần tự. Đầu tiên, Ngài nói về những tạo tác sai lầm từ thân khẩu ý sẽ đưa đến những quả báo đau khổ như thế nào. Ngài hướng dẫn một đời sống trong sáng và lành mạnh bằng cách giữ gìn thân khẩu ý qua những giới đều cần phải thọ trì, những phương pháp định tâm cần phải tu tập. Hạnh phúc và an vui ở cõi người được quyết định bởi sự chu toàn các bổn phận tại thế. Ai cũng có nghĩa vụ cần phải hoàn thành, những trách nhiệm liên đới cần phải gánh vác. Về vua tôi, cha con, chồng vợ, thân bằng quyến thuộc, bạn hữu, làng xóm quốc độ đều có những khu xử phải lẽ nhất định của đạo làm người. Phải biết tin tưởng vào các giá trị tinh thần thiêng liêng, vào Như Lai, giáo pháp của Như Lai cùng tăng đoàn thánh hạnh của Như Lai tính. Phải sống đời có giới hạnh giới, phải biết nghe những điều hay đã phải, nhất là biết học hỏi giáo pháp của đạo giác ngộ nơi các bậc sa môn chân chánh văn. Phải biết cung kính, cúng dường tam bảo, tế độ giúp đỡ những kẻ đói nghèo, hoạn nạn tai ương, hoàn cảnh bất hạnh thí. Phải có trí tuệ biết lánh xa điều ác, làm các việc lành. Phải thường trực sáng suốt và tỉnh thức trên lộ trình hướng thiện và hướng thượng tuệ. Đức Phật còn nói khá nhiều về bản chất của cuộc đời như những sự thật phổ quát, cần phải được thấy đúng, hiểu đúng. Đúc khá chính là sự phổ quát ấy. Đừng vì dục lạc, sân si và tham vọng mù quáng mà đánh mất những tỉnh niệm, giác niệm hàng ngày. Đấy là sự sai lầm, và chính sự sai lầm này làm cho đúc khá chồng chất lên đúc khá, mà tạo nên khổ đau vô cùng tận. Đạo của Như Lai là đạo tỉnh thức, đạo giác ngộ, nên đạo ấy cần phải được thức tri, liễu tri, giác tri, minh tri tất thảy nguyên nhân của đúc khá, để tìm cách làm cho yên lặng chúng, chấm dứt chúng, đoạn diệt chúng. Tất cả nỗi khổ của trần gian, đời này và đời kia đều do con người tạo tác bởi sai lầm, thì chính con người phải tìm cách xử lý, giải quyết lấy bằng sự đúng đắn của thân khẩu ý để điều chỉnh nó, hoàn thiện nó. Không có vị thần linh thượng đế nào xen dự vào đấy cả. Thấy đúng đưa đến suy nghĩ đúng, hành động đúng, và đạo lộ ấy bát chánh đạo Như Lai đã tìm ra, đã chứng ngộ, và giáo đoàn của Như Lai cũng đang trên con đường ấy và tìm thấy niềm hạnh phúc siêu thế. Tuy nhiên hạnh phúc siêu thế ấy không ở đâu xa, không ở ngoài trái đất, không ở trên hư vô. Đừng đi ra ngoài thế gian tìm kiếm lông rùa sừng thọ. Nó ở đây và bây giờ, nơi Như Lai, và ở nơi hội chúng của Như Lai, đang ở đây trước mặt chư vị. Nó như mặt trời lên thì bóng đêm tự lui, nó như ánh nắng dọi đến thì mù sương tan, nó như mây vẹt thì trăng tỏ, nó như mắt lành thì hoa đốm hết, minh nhiên, tự nhiên rộng lặng. Chẳng có cái gì bớt mà cũng chẳng có cái gì thêm. Chỉ cần chúng ta thấy đúng như chân lý và sống đúng như chân lý trong từng bước đi, trong từng hơi thở, trong từng khởi niệm, thì chúng ta đã tự giải quyết được bài toán sinh tử trần ai, luân hồi khổ đau muôn vạn kiếp. Từng lời từng chữ của Đức Thế Tôn như thấm vào tâm trí và tim gan của hội chúng. Đức vua Seniya Bimbisara càng nghe thì trí càng bừng sáng, tâm càng rộng mở. Sự điều chỉnh bản thân đã có câu trả lời. Sự hạnh phúc và an vui cho mọi người đã có lời giải. Lộ trình hướng thiện và hướng thượng chợt trở nên thênh thang trước tầm mắt. Sung sướng quá, đức vua quỳ xuống, 5 vốc sát đất, đảnh lễ đôi chân trần có 1000 căm bánh xe của Đức Thế Tôn. Bạch Đức Thế Tôn thuở trước, hồi còn là một tiểu vương tử, đệ tử của 5 điều nguyện ước. Ước nguyện thứ nhất là được kế vị ngôi vua. Ước nguyện thứ hai là được một vị Phật, một đức chánh đẳng giác.
viếng thăm quốc độ của mình. Ước nguyện thứ ba là được có duyên lành diện kiến, kính ngưỡng đón tiếp Đức Chánh Đẳng Giác ấy. Ước nguyện thứ tư là được Đức Giác Ngộ ấy giảng dạy chánh pháp. Ước nguyện thứ năm là có thể thông hiểu được giáo pháp mà vị ấy đã tuyên thuyết. Kính bạch Đức Thế Tôn, mầu nhiệm làm sao? Hiện nay cả 5 điều ước nguyện xưa kia đều đã thành tựu viên mãn. Ôi, giáo pháp bất tử đã được Đức Thế Tôn khéo giảng bằng nhiều cách khác nhau, rất là sáng tỏ, rất là thiêng liêng. Ví như người đã dựng lên một cái gì bị quăng ngã xuống, ví như người đã ân cần chỉ đường cho kẻ lạc lối, ví như người đã đem một ngọn đèn vào nơi tối tăm, để ai có mắt có thể trông thấy được hình sắc mọi vật. Cũng vậy, Đức Thế Tôn đã thuyết giảng chánh pháp với nhiều phương tiện thiện xảo, với nhiều ví dụ, hình ảnh sống động cụ thể, với nhiều ẩn dụ sâu nhiệm dành cho kẻ trí nghe tức khắc được chuyển hóa. Bạch Đức Thế Tôn, nay đệ tử xin nương tựa nơi Đức Thế Tôn, nương tựa nơi giáo pháp, nương tựa nơi tăng đoàn thánh hạnh này. Xin Đức Thế Tôn nhận cho đệ tử được làm một cận sử nam từ nay cho đến trọn đời. Đức vua Seniya Bimbisara vừa tác bạch xong tâm nguyện, thì cả phái đoàn tùy tùng đồng quỳ xuống và đều xin được quy y, xin được làm đệ tử. Đức Phật mỉm cười, Ngài biết là họ có bất động tâm, đã bước chân vào đạo lộ an vui, nhập lưu, nên bảo tôn giả Uruvela Kassapa hướng dẫn cho nhà vua quần thần và tùy tùng đọc 3 lần tam quy. Lời phát nguyện đồng tâm đồng trí của mấy trăm người như rúng động cả rừng cây, vang vang giữa hư không. Sau đó nhà vua thỉnh cầu Đức Phật và tăng chúng Quan Lâm đến tọa trai ở Hoàng cung vào ngày hôm sau. Đức Phật nhận lời bằng cách im lặng. Sáng ngày lúc bình minh rạng, với y bát trang nghiêm, Đức Phật dẫn đầu, sau lưng là 3 anh em tôn giả Kassapa cùng 1000 vị tỳ khưu lộ hoặc đá tận, từ từ chậm rãi bộ hành hướng đến hoàng cung của đức vua Seniya Bimbisara. Vì là đi hàng một nên đoàn sa môn như một con rồng vàng khổng lồ, uốn lượn dài cả 1/10 do tuần. Các thôn làng ngoại ô vừa khuất sau lưng, qua khỏi cổng thành Nam thì đường phố đã hiện ra. Có lẽ sự nghênh đón Đức Phật và giáo đoàn sa môn của đức vua tối cao đã được thông báo từ chiều qua, nên cả kinh thành như vào ngày hội lớn. Đường xá được dọn dẹp sạch sẽ quang đãng, đèn treo hoa kết khắp mọi nơi, hương trầm, hương chiên đàn thơm thoang thoảng giữa không gian. Người người chầu trực trước cửa mọi nhà, rồi chỉ trong chốc lát hàng ngàn người lũ lượt từ đâu đó đổ về đông nghẹt các lối đi. Có lẽ thông tin về Đức Phật có tướng hảo quang minh và cả ngàn vị sa môn trang nghiêm thánh hạnh đã tràn qua tay nhân dân thủ đô, nên ai cũng tò mò, ai cũng muốn chiêm ngưỡng. Đến một ngã tư đường, lối rẽ phải đi vào hoàng cung, thì Đức Phật phải dừng lại vì đoàn người đã chặn mít. Đúng lúc ấy thì một thanh niên xuất hiện với phục sức y mạo cao sang vương giả, với dung nhan cực kỳ tuấn tú mỹ lệ như một vị thiên thần, như vua của các vị vua. Thanh niên cúi đầu nghiêm cung đảnh lễ Đức Phật, cầm trên tay cái đàn Paruwa nhiều giây, rồi bắt đầu cất tiếng hát. Ôi tiếng hát của chàng, ôi những ngón tay kỳ diệu của chàng, âm nhạc và lời ca đâu tự cung trời thánh thoát rơi xuống, đổ tràn khắp cả hư không. Cả rừng người bỗng yên lặng, cả rừng người không một mái động, cả rừng người như chìm ngập trong thanh điệu cung bậc lạ lùng, tất cả như mê man, tất cả chỉ còn tiếng hát và ca từ phiếu diệu mênh mang vô tận. Hôm nay giữa đất trời thênh hương tú lệ, tại kinh thành của đức vua hiền thiện anh minh, chuẩn bị hoa hương và lễ phẩm cung nghinh Đức Giác Ngộ và 1000 sa môn thánh chúng. Đức Phật ấy có hào quang sáng lạng, có 32 quý tướng và 80 vẻ đẹp.
Hãy hát lên, hãy tụng ca đạo lộ vô thượng của người. Hãy hát lên, hãy tụng ca công đức sáng ngời. Trong tam giới không có ai bị được. Người đã giải thoát luân hồi sanh tử. Người đã lên đường với chân trần gót bụi độ sinh. Người với bi mẫn từ tâm giáo hóa chúng hữu tình. Chàng thanh niên bước đi chậm rãi, thông dong vô sự. Vừa đi vừa gảy đàn vừa hát. Cả rừng người chợt chuyển động, thanh niên bước sang một lối khác. Cả rừng người như lực tự phát bị cuốn hút theo. Chàng thanh niên ấy chính là Thiên Chủ Sa-ca Hóa Thân, còn hát nữa chàng hát. Thật là duyên lành hy hữu, chúng ta mới làm được đệ tử của người. Thật là hạnh phúc làm sao khi chúng ta bước theo dấu chân của Đức Tự Tại. Bước theo con đường xuân thắm hoa hương, bước theo con đường trí tuệ và tình thương, vô cùng vinh quang và vô cùng chiếu diệu. Khi đã tách được rừng người đi ra xa, khi Đức Phật và tăng chúng đã bước vào cổng hoàng cung, Thiên Chủ Sa-ca mới ngưng hát, ôm đàn biến mất, tức khắc xuất hiện ngay trước mặt Đức Phật, cung kính đảnh lễ Ngài rồi trở về thiên giới. Đức vua Seniya Bimbisara, hoàng hậu Videhi, Kosala Devi, em vua Kosala, quý phi Khema, hoàng tử Ajatasattu, A Xà Thế và cả hàng ngàn quần thần nhân sĩ đồng đi chân đất một cách trân trọng ra tận ngọ môn để cung nghinh Đức Phật và giáo đoàn. Cuộc đón tiếp cực kỳ trân trọng được thiết trí tại điện chầu rộng thênh thang. Toàn bộ mặt bằng sân đá đều được lót thảm nhung đỏ viền kim tuyến. Chỗ ngồi đều được sắp đặt dưới những căn lều vải gấm vóc, lụa là màu sắc rực rỡ. Đèn cờ phướng đủ loại mắt võng dăng hàng đầy khắp hoa viên, các lối đi, những thảm hoa, những chậu hoa, những cây hoa, chỉ trong một đêm mà được quy tụ về trần thiết để đón tiếp bậc vô thượng. Bảo tọa của Đức Tôn Sư được tôn trí ở điểm trung ương. Ba bảo tọa của ba tôn giả Kassapa cạnh sau lưng Đức Phật. Sau nữa là cả ngàn bảo tọa thấp hơn, mấy chục hàng kế tục, dành cho 1000 sa môn tăng đoàn. Trước mặt là sân lộ thiên, dành cho những nhân vật quan khách của hoàng cung. Đức Phật dừng lại cho người hầu dâng nước rửa chân, rửa tay trong cái thau bằng vàng, rồi lau sạch bằng khăn thơm. Cả 1003 vị tỳ khưu đều được đón tiếp quý trọng như thế. Khi Đức Phật và tăng chúng an tọa, nhà vua quỳ lại 3 lần, rồi tác bạch lý do cuộc đặt bát cúng dường là hạnh phúc của đức vua và hoàng gia, hạnh phúc cho quần thần và nhân dân cả nước. Quốc độ Magadha giàu mạnh, tài sản lúa gạo sung túc, đời sống nhân dân no đủ. Nhưng muốn có được hạnh phúc an vui thì phải biết sống theo chánh pháp, nương tựa vào chánh pháp. Vậy xin Đức Thế Tôn và tăng chúng hoan hỷ chứng minh cho lòng thành của chúng đệ tử. Sau lời thưa trình xong, tự thân đức vua bưng mâm vật thực trong cái khay bằng ngọc, xớt thức ăn loại cứng loại mềm thượng vị vào bát của Đức Tôn Sư. Hoàng hậu, quý phi, các vị công nương, hoàng thân quốc thích, cung nga thệ nữ, tỳ nữ người hầu lần lượt bưng những mâm vàng mâm bạc vật thực dâng cúng đến chư vị tỳ khưu tăng. Đức Phật và tăng chúng đọc lời kinh ngắn có ý nghĩa quán tưởng và phúc chúc, sau đó thọ thực trong lặng lẽ. Đức vua, hoàng gia, bá quan triều thần ai cũng có phần của mình, họ cũng đều thọ thực trong lặng lẽ. Đây là lần thứ nhất trong đời ai cũng cảm nhận được một cái gì rất an tịnh, siêu thoát và rất thiêng liêng toát ra nơi uy nghi của Đức Phật và thánh chúng. Thọ thực xong, nước và tâm xỉa răng đã dùng rồi, bát đã được người hầu mang đi rửa sạch, lau chùi khô ráo, dâng trả lại. Đức Phật bắt đầu cất tiếng phạm âm như tiếng chuông đồng vang xa, nhiếp phục cả hội chúng mấy ngàn người. Ngài chỉ nói về tam quy và ngũ giới là điều kiện căn bản tất yếu, cần yếu để ngăn việc ác,
hoàn thiện bản thân và đem thanh bình an vui cho mọi người, mọi nhà và cho cả quốc độ. Này chư vị thức giả, Như Lai đã từ trong truyền thống và kinh điển Vệ Đà mà bước ra, đã tự mày mò theo con đường, đã tự lực tu tập và chứng ngộ. Hiện nay chư thiên phạm thiên trong các cõi đã tôn xưng Như Lai là vị A-la-hán, là chánh biến tri, là minh hạnh túc, là thiện thệ, là thế gian giải, là vô thượng điều ngự trượng phu, là thiên nhân sư, là Phật, là Thế Tôn. Những tôn xưng, những danh xưng ấy nhằm nói đến công hạnh và trí tuệ của chư Phật ba đời, là những bậc đáng cho chúng ta nương tựa, quy kính để hướng đến những giá trị tinh thần cao đẹp và thiêng liêng nhất trên đời này. Tất cả các đức chánh đẳng giác đều không còn những sanh niệm trôi lăn trong vô minh ái dục nữa. Vô sanh, các ngài đã phá tan tất cả mọi thứ giặc phiền não ở nội tâm cũng như ở ngoại giới sát tặc. Những bậc như vậy thật xứng đáng cho chư thiên và nhân loại xưng tán, tôn trọng, cung kính lễ bái, cúng dường, ứng cúng. Các vị Phật đều có cái thấy biết chân chánh và toàn diện, giác ngộ chân lý và thông suốt thông tất cả, chánh biến tri. Các ngài đều có trí vô thượng và có đức vô thượng, nên luôn luôn minh mẫn, sáng suốt, luôn luôn có đức hạnh trong lành, hoàn toàn minh hạnh túc. Lại nữa, các ngài không còn trở lại chỗ sinh tử khổ đau, đã khéo xuất ly luân hồi. Các ngài ra đi mãi đến chỗ chí nhân, chí mỹ, chí thiện, mà không dính mắc, ra đi một cách an toàn, không chấp trước vòng cầu thiện thệ. Các ngài thấy rõ con đường đi đến ba cõi, và đồng thời thông suốt con đường xuất ly ba cõi thế gian giải. Những đức chánh biến tri đều có thân khẩu ý trọn lành, tự mình điều phục và biết cách điều phục chúng sanh. Các ngài thông suốt nhân đạo là phải tu ngũ giới thập thiện, thông suốt thiên đạo là phải tu bố thí trì giới tham thiền, thông suốt giải thoát đạo là phải tu giới định tuệ thiên nhân sư. Được tôn xưng là Phật vì các ngài hằng sáng suốt tỉnh thức bất luận ngày hay đêm. Các ngài giác ngộ tứ diệu đế, rồi giảng nói cho chúng sanh Phật, và cuối cùng được xem là xứng đáng được tôn vinh nhất trên thế gian, Thế Tôn. Này chư vị thức giả, vậy một người được gọi cư sĩ khi họ quy Phật thì đâu phải quy một vị thần nào, một vị thượng đế mù sương bóng khói nào, mà chính họ đã tự trở về nương tựa nơi những giá trị cao đẹp có sẵn trong lòng mình, trong tâm trí mình. Nó xem nhẹ các hình thức tôn giáo tín ngưỡng, mà xem trọng sự tu tập, sự tỉnh thức, sự giác niệm trong mỗi lời nói, mỗi cử chỉ, mỗi hành động của chúng ta. Này chư vị thức giả, quy pháp là gì? Trở về nương tựa pháp là gì? Pháp là chân lý, là sự thật. Chẳng lẽ nào một người cư sĩ lại không nương tựa nơi chân lý, nơi sự thật? Và đấy cũng là chân lý, là sự thật mà Như Lai đã chứng ngộ và đang tuyên thuyết đến cho chư vị đây. Pháp ấy ai cũng có thể thành tựu được cả, nếu được lắng nghe một cách nghiêm túc, thọ trì một cách nghiêm túc và tu tập một cách nghiêm túc. Pháp ấy cụ thể thiết thực hiện tiền, chư vị có thể thấy ngay lập tức, ngay chính nơi sự sống đang diễn ra hàng ngày. Pháp ấy không bị quy định bởi thời gian và nhân quả. Pháp ấy để dành cho trực thị nội quán, nó ở ngay chính nơi thân tâm này, mà bậc trí có thể tự mình chiêm nghiệm nóng lạnh khắc biết. Vậy ai là người muốn được tiến hóa, muốn được thăng hoa các giá trị tinh thần cao đẹp, đều phải trở về quy y nơi Pháp ấy cả. Này chư vị thức giả, còn quy tăng là trở về nương tựa nơi tập thể Sangha tăng già. Tập thể ấy không chỉ giới hạn ở số lượng 1003 vị tỳ khưu sống đời phạm hạnh, lậu hoặc đã tận ở đây, sau lưng của Như Lai. Tập thể ấy rộng lớn hơn nhiều, nó bao gồm chư thánh, phàm tăng quá khứ, hiện tại và vị lai. Tập thể ấy gồm những người đã đắc đạo quả, đang đắc
đạo đắc quả sẽ đắc đạo đắc quả, và ai trong họ cũng đã, đang và sẽ hoàn thiện thân khẩu ý, sống lợi mình lợi người, họ ngay thẳng chính trực, sống hợp lễ nghi, khuôn phép, quy củ, xứng đáng mô phạm cho đời. Và cuối cùng họ sống đời phạm hạnh thiêng liêng trong sạch, thánh thiện vì hạnh phúc cho chư thiên và loài người. Này chư vị thức giả, nếu giá trị tam bảo là như vậy thì có xứng đáng cho chư vị quy kính và nương tựa hay chăng? Câu hỏi của Đức Phật vừa cất lên thì hàng ngàn người như một đều đồng thanh, đồng tâm, đồng trí thốt lên: xà thu, thật xứng đáng để quy y. Đức vua Seniya Bimbisara khuôn mặt rạng rỡ khi thấy hoàng hậu Videhi, quý phi Khema, hai người hai bên nắm tay hoàng tử Ajatasattu 7 tuổi đi đến chỗ Đức Phật, dạy cách thức trẻ chắp tay búp sen quỳ lại ngài, rồi hai bà cũng nghiêm cẩn quỳ lại theo. Và khi hai bà xin được làm lễ quy tam bảo thì gần 4.000 người ở hiện trường đồng xin được quy y theo. Cả không gian hoàng triều như nứt vỡ khi họ đồng quỳ lại rồi đọc 3 lần tam quy theo sự khởi xướng của tôn giả Uruvela Kassapa. Này chư vị thức giả, Đức Phật tiếp tục khóa giảng sau khi đã đặt để hội chúng nơi tam quy. Muốn làm một thiện nam tử, một thiện nữ nhân thì quy tam quy không chưa đủ. Chư vị còn cần phải thọ trì ngũ giới nữa, tức là những giới điều để ngăn điều ác, phát triển những hạnh lành. Giới là gì, chư vị có biết không? Giới là cái hàng rào để bảo vệ thân và khẩu, nó ngăn ngừa những nói năng và hành động xấu ác, để cho mình có được một đời sống tốt lành hơn, hiền thiện hơn. Giới của Như Lai và của đệ tử Như Lai không phải là tín điều mặc khải, bắt buộc, chẳng phải áp đặt người khác phải tin, phải thực hành theo. Giới của Như Lai được tự do trong nhận thức và tự do để phát nguyện thọ trì. Khi thấy nó đúng, nó hợp với lẽ phải, đúng với đạo đức mỹ tục trên đời, trong tương giao xã hội. Giới của Như Lai là những bài học để chiêm nghiệm, để tu trì, và cuối cùng là để mà giác ngộ, chứ không phải chỉ đọc tụng, thọ trì suông hoặc có tính cách nghi lễ máy móc. Này chư vị thức giả, giới thứ nhất phải thọ trì được học là kiêng cự, tránh xa hành động giết hại các loài hữu tình. Loài hữu tình là những chúng sanh có hơi thở, có thức tính, có sự sống. Chúng ta không nên xâm phạm, không nên giết hại tất cả chúng sanh, bò, bay, mái cựa, dù nhỏ như muỗi mòng, kiến ruồi, lớn như chim muôn, cầm thú, đều ham sống sợ chết, đều biết khổ biết đau như tất cả chúng ta. Không lý gì mình quý trọng mạng sống của mình mà mình lại đang tâm tiêu diệt, tước đoạt mạng sống của chúng sinh khác. Chẳng công bằng chút nào, có phải thế không? Là đệ tử của Như Lai, là người con của đạo giác ngộ, chư vị phải biết tôn trọng, quý trọng sự sống của muôn loài, không những chỉ biết sống hòa bình với muôn người, mà còn phải biết sống hòa bình với muôn vật, phải thương yêu chúng, bảo vệ chúng. Và ngay cả quả đất vô tri, sông núi vô tình, không gian mây trời, thiên nhiên cỏ cây hoang dã cũng phải được đối xử phải lẽ, đừng quá thô bạo, tàn ác. Khi làm được như vậy là chư vị đã nuôi dưỡng được từ tâm, đem đến sự an vui cho chúng sanh muôn loại. Và chỉ cần giữ được một giới này thôi thì quốc độ này sẽ tốt đẹp biết bao. Nó sẽ không có chiến tranh hận thù, nó làm cho mọi người biết yêu thương, đoàn kết, đùm bọc nhau. Các quốc gia khác giữ được giới này thì đâu còn xâm lăng, can qua chém giết. Quân đội sẽ được giải thể để trở về làm ruộng, làm các ngành nghề khác để phát triển, xây dựng đất nước. Các xưởng rèn đúc vũ khí, giáo mát, cung tên, các xưởng sản xuất quân nhu quân dụng, các nhà tù sẽ biến thành trường học, bệnh viện, hoa viên để phục vụ cho an sinh xã hội. Quốc độ sẽ thanh bình an lạc, như thời của các đức chuyển lưng thánh vương vậy. Này chư vị, giới thứ hai là phải biết kiêng cự, tránh xa hành động trộm cắp,
lấy cắp của người. Vật gì dù lớn, dù nhỏ, dù có giá trị hay không có giá trị, khi người ta chưa cho, chưa bằng lòng cho, thì không nên lấy cắp mang về sử dụng. Bất cứ thời đại nào, xã hội nào cũng tôn trọng quyền sở hữu và quyền có tài sản của mọi người được làm ra, được tạo nên một cách chân chánh. Tài sản nào cũng do mồ hôi nước mắt, tài sản nào cũng nhờ thức hôm dậy sớm chăm lo công việc nghề nghiệp, tài sản nào cũng phải hao tâm tốn trí mới có được. Vậy thì lẽ nào chúng ta lại bẻ khóa, nại tủ khoét tường để lấy cắp tài sản của người khác? Người có chút liêm khiết, có chút đạo đức, hiểu một ít công bằng, đều không thể làm cái việc thất đức bất nhân ấy được. Nếu vì nghèo đói, quá túng thiếu, vợ con đau ốm, thiếu cơm cháo, thuốc thang mà trộm cắp, thì người có tấm lòng đại lượng có thể châm chước thông cảm khả dung, nhưng luật pháp vẫn không tha. Định luật nhân quả nghiệp báo vẫn làm việc như thường. Trái lại, có những người giàu có, ăn sung mặc sướng, có của dư của để, mà vẫn lường gạt của người, mưu mô thủ đoạn để ăn chặn, cướp giật của người, sống trên mồ hôi nước mắt kẻ đói nghèo, thì tội ấy thật không thể dung tha. Quả báo trả quả bất nhân ấy, quả thật sẽ rất nặng nề vậy. Giới thứ hai này là một nguyên tắc đạo lý, là quyền sở hữu bình đẳng, và một bậc được gọi là thức giả phải biết tôn trọng. Một người được gọi là thiện trí, hiền lương phải biết thọ trì nghiêm nghiêm cẩn cẩn. Nó nuôi dưỡng lòng trắc ẩn, tâm bi mẫn đối với sự đau khổ mất của cải, tài sản của người khác. Nếu ai cũng giữ được giới này, thì xã hội sẽ công bằng, tạo sự tin vui và vui sống. Nhà nhà không cần phải kính cổng cao tường, xích khóa lớp trong lớp ngoài, của rơi ngoài đường không ai thèm lượm. Nếu nhặt được cũng tìm cách trả về cho khổ chủ. Này chư vị, trên quả đất này đã từng có những quốc độ được thanh bình và an lạc như vậy, không phải chỉ một hai, mà là hàng trăm hàng ngàn, chỉ sợ chư vị thiếu nhiệt tình hộ pháp an dân mà thôi. Giới thứ ba là phải biết kiêng cự, tránh xa hành động tà dâm tà hạnh, xâm phạm tiết hạnh vợ con người khác. Hôn nhân một vợ một chồng sẽ tạo được bình ổn an vui và hạnh phúc gia đình. Thủy chung và đức hạnh là nét đẹp truyền thống mà chúng ta nên giữ gìn và tôn trọng. Vợ chồng được cưới hỏi đủ lễ thì được gọi là chân chánh. Sự lan chạ phi lễ được gọi là bất chánh. Được gọi là người trí thức trong giáo pháp của Như Lai. Thì chư vị phải biết điều tiết, chừng mực trong các mối quan hệ tình ái, vì chúng dễ đưa đến sa đọa và phá hoại hạnh phúc của gia đình người khác. Ngay cả lời nói sàm sỡ, tục tiểu, chọc ghẹo thiếu đứng đắn cũng nên tránh. Ngay cả ăn nói hoa tình, mắt liếc mày đưa, ưỡn ẹo vô duyên cũng đã đánh mất sự đoan chính rồi. Giới thứ tư là phải biết kiêng cự, tránh xa nói dối, nói sai với sự thật, nói không đúng với sự thật, hoặc có lại nói không, không lại nói có. Ngay chính những cách đặt điều, thêm thắt, dựng đứng câu chuyện mà nói lại càng tệ hại hơn. Có trường hợp nói độc ác, hung dữ, hoặc vu oan vu cáo cho điều đưa đến bất hòa, chia rẽ, hoặc có thể đưa người khác vào tội tù, tán gia bại sản, thì thật là bất nhân. Nghiệp báo sẽ rất nghiêm trọng. Cũng có những người nói gây ra ngộ nhận bất mãn, oan trái, oán thù, thì cũng nên dè chừng cẩn trọng. Là những thiện nam tử, thiện nữ nhân trong giáo pháp của Như Lai, thì tất thảy những cách nói trơn như mỡ, ngọt như đường, rỗng không, khách sáo, phù phiếm, cay chua, nhạt nhẽo, tục tiểu, vô duyên, đều phải được tránh xa. Giáo pháp của Như Lai là giáo pháp như thật, tôn trọng sự thật, nên phải lấy như thật, sự thật làm đầu. Được như vậy, chúng ta bảo vệ được trung tín, tạo sự tin tưởng giữa nhau trong cộng đồng xã hội. Giữa cuộc đời có quá nhiều sự lừa phỉnh dối trá, vọng ngôn vọng ngữ, ác khẩu, gạ gẫm, láo lường bất tín, thì giới thứ tư này sẽ như một đóa hoa tươi thắm, hương thơm tỏa ngát giữa thế gian và trong lòng người. Giới thứ năm là nên kiêng cữ,
tránh xa các loại rượu men rượu nấu, các chất kích thích, say nghiện từ chất liệu này hay chất liệu khác. Chúng làm rối loạn thần kinh, lú lẫn tâm trí, sẽ không còn làm chủ được mình, đánh mất tư cách nhân phẩm, hủy diệt tác phong đạo đức. Và khi mà đã nghiện sai xa đọa rồi, thì không một hành động hung dữ, bạo tàn, xấu xa hèn hạ, bỉ ổi nào mà không dám làm. Là nguyên nhân của nhà tan cửa nát, vợ chồng bất hòa, đổ vỡ phân ly, con cái bơ vơ không có nơi nương tựa. Là nguyên nhân để từ đó coi thường, phạm luôn mọi điều giới khác, phá hoại nền nếp kỷ cương an sinh xã hội. Những chất sai còn nguy hại hơn độc dược. Độc dược chỉ giết chết một người một đời, nhưng chất sai với những hậu quả của nó sẽ giết chết nhiều người nhiều đời, và nghiệp báo đau khổ sẽ trả quả liên tục, kế tục mãi hoài. Nơi những cảnh giới tối tăm thống khổ, chúng giết chết các mầm giống lành tốt, chúng giết chết đức tin, thiền định, trí tuệ. Chúng tạo thêm vô minh, bóng tối, địa ngục, phiền não và khổ đau cho mình, cho người, cho cuộc đời vốn đã quá nhiều bất an và bất hạnh này. Hỡi chư vị thức giả như vậy, ngũ giới không những đã kiện toàn nhân cách, hoàn thiện bản thân, nuôi dưỡng và phát triển những thiện pháp, mà chúng còn là nền tảng an vui và hạnh phúc cho gia đình, làng, xóm và quốc độ. Chúng cũng là điều kiện tất yếu để tạo nếp sống trong lành, cao đẹp cho đời sống văn hóa văn minh trong xã hội loài người. Cuối cùng, chúng còn là nấc thang tiến bộ tinh thần trên lộ trình hướng đến giác ngộ giải thoát, là mục tiêu rốt ráo trong giáo pháp của Như Lai. Đức Phật thuyết xong thời pháp, thì cả rừng người rùng rùng chuyển động, họ đồng quỳ lại, tán thán và xin được nghiêm túc thọ trì. Vì lợi ích tối thượng của tam quy ngũ giới, Đức vua Seniya Bimbisara khuôn mặt tươi sáng như trăng rằm, dường như đã chuẩn bị đâu đó sẵn sàng, cùng với hai quan hầu đi hai bên bưng khai ngọc, bình ngọc đến bên chân Phật quỳ lại. Bạch Đức Thế Tôn, những lời giáo giới của Đức Thế Tôn làm cho đệ tử rất an lành và hạnh phúc. Pháp bảo từ kim khẩu của Đức Thế Tôn càng nghe càng minh mẫn, càng thấy rõ biết rõ. Một vị vua tốt thì nên làm cái gì và cái gì không nên làm. Từ nay, Đức Thế Tôn và hình ảnh của thánh chúng, đệ tử phải được thấy hàng ngày để tự sách tấn mình. Và khi nào đệ tử muốn nghe Pháp để phát triển trí tuệ, thì có thể đến hầu Đức Thế Tôn một cách dễ dàng. Bạch Đức Thế Tôn, nhà vua lại quỳ lại. Phía bắc thủ đô cách đây chỉ nửa do tuần có một khu rừng trúc Veluvana rất tươi đẹp. Ở đấy rộng rãi, cây xanh mát mẻ, có suối, có hồ, nhiều thỏ, nhiều sóc, nhiều hoa thơm cỏ lạ, lại có nhiều hang động. Nơi này thuận lợi cho việc lui tới của đệ tử và triều đình, thuận lợi cho khách hành hương, thương mại từ phương Bắc đến phương Tây sang. Nó lại còn yên tĩnh cả đêm lẫn ngày, khá gần kinh thành, mà không qua quá xa xóm làng. Đức Phật và tăng chúng còn thuận lợi cho việc tĩnh cư, lại còn thuận lợi cho việc trì bình khất thực trong kinh thành, hoặc quanh các ấp tụ lạc. Riêng đệ tử lúc nào nhớ Pháp, nhớ Đức Thế Tôn, thì có thể đến lúc chiều tối hoặc đêm khuya, lúc việc rìu chánh rảnh rỗi. Còn ở rừng kè thì xa quá. Bạch Đức Thế Tôn, đệ tử có tín tâm và lòng thành, xin dâng cúng Đức Thế Tôn và tăng chúng khu rừng Veluvana ấy. Xin Ngài hoan hỷ dung nạp, vì hạnh phúc cho đệ tử, cho triều đình và cho cả vương quốc Magadha nữa. Đức Phật thọ nhận bằng cách chỉ mỉm cười. Đức vua Seniya Bimbisara quỳ thẳng dậy, thực hành nghi thức dâng cúng bất động sản theo phong tục. Một vị quan hầu bưng khai ngọc hứng ở dưới. Một quan hầu trao vua một bình ngọc trong đựng nước thiên Soma, để đức vua đổ nước ấy lên tay Đức Phật. Ngài ôm vốc nước, giữ lại một chút trên tay, rồi lâm râm chú nguyện, quả phước hy hữu đến cho nhà vua. Các con đường nước này sẽ chảy tràn khắp mọi nơi mọi chỗ, chảy qua nhiều quốc độ và chảy vào lòng người.
ai ai cũng được tẩm mát đo đầy sung mãn những giọt nước trong lành vi diệu của pháp bảo. Một cái gì rất là trang trọng thiêng liêng đang diễn ra. Hàng ngàn đôi mắt chú mục vào một lễ nghi có từ ngàn xưa, tuy đơn giản mà trang trọng, đã được Đức Phật và một Đức Minh Quân thể hiện rất là trân trọng và rất sống động. Ngay giây khắc ấy, chư thiên phạm thiên khắp mấy tầng trời không ngớt hoan hỷ tán thán, quả địa cầu rung chuyển mấy lượt. Dường như cả chúng hữu tình, vô tình ấy đều cảm nhận và chứng kiến một biến cố, một sự kiện trọng đại. Giáo pháp bất tử đã đặt được nền móng đầu tiên tại một vương quốc giàu mạnh, do một vị vua có niềm tin bất động, là một vị thánh cư sĩ sẵn sàng hộ pháp đắc lực cho sự phát triển hoàng hóa sau này. Hôm ấy là vào ngày đầu tháng 5 586 trước Tây Lịch. Chừng vài tháng nữa là đến mùa mưa. Đức Phật và 1003 vị tỳ khưu sa môn đoàn đã có một cơ sở, một căn cứ địa lý tưởng tại Veluvana để tuyên dương giáo pháp.